Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 12 giờ đêm. Sau khi làm xong ca, tôi chọn đi chung xe về nhà. Cô gái ngồi cùng xe với tôi rất kỳ lạ. Tóc xõa che khuất mặt. Cô ấy cúi đầu không nói một lời. Tôi là người dễ làm quen. Vì vậy, tôi tự nhiên bắt chuyện với cô ấy. Nhưng không lâu sau, tài xế đột nhiên gửi cho tôi một tin nhắn. Cô gái, cô nhìn chằm chằm vào chỗ trống lâu thế, làm gì vậy? Thật đáng sợ. Tôi không dám nói chuyện trực tiếp với cô nữa. Tôi nghi ngờ và trả lời lại. Thưa bác Tài, tôi đang ngồi bên cạnh. Cô gái đi chung với tôi mà, sao lại có chỗ trống? Tài xế ngồi phía trước nhìn tin nhắn của tôi, có vẻ như rất hoảng sợ. Tay trái cầm vô lăng, tay phải run rẩy, gửi lại tin nhắn cho tôi. Không có ai bên cạnh cô đâu. Cô gái mà cô ngồi chung xe không hề lên xe. Điểm đón của cô ấy còn cách đây 2 km. Tôi nói này, cô đừng làm tôi sợ. Nếu cô đang tự giả vờ nhìn chắc chắn sẽ làm tôi hoảng sợ đấy. Nếu cô cứ giả vờ nhìn vào chỗ trống như vậy, cố tình trêu đùa tôi thì thật là quá đáng. Tôi ngay lập tức cảm thấy hoảng hốt. Một cảm giác kỳ lạ từ lòng bàn chân trào lên đỉnh đầu. Nếu như người ngồi cùng xe với tôi chưa lên xe, vậy người ngồi cạnh tôi là ai? Bất ngờ cảm nhận được một luồng lạnh từ bên cạnh. Tôi ngừng thở và liếc sang bên cạnh. Cô gái vẫn ngồi im lặng như vậy. Tóc che kín hầu hết khuôn mặt. Không thể nhìn rõ biểu cảm. Con đường vào đêm khuya, ánh đèn đường chiếu qua bóng cây, tạo ra những vệt sáng mờ chiếu lên người cô ấy. Dưới ánh sáng đan xen, cuối cùng tôi cũng nhìn rõ cô ấy. Dưới chiếc váy trắng bay bổng ấy hoàn toàn trống rỗng. Không có gì cả. Cô ấy không có chân. Tôi sợ đến mức tim như ngừng đập. Cả cơ thể tôi bỗng nhiên tê dại. Tôi vội vàng quay đầu nhìn thẳng về phía trước, giả vờ như mình không thấy gì cả. Không khí bỗng trở nên yên tĩnh và kỳ lạ. Với ánh mắt lướt qua ở góc mắt, tôi thấy người phụ nữ đang cúi đầu bỗng từ từ ngẩng lên. Chẳng mấy chốc, một đôi tay lạnh lẽo, tôi theo phản xạ quay đầu lại. Vừa đúng lúc đối diện với một khuôn mặt tái nhợt, nụ cười cứng đờ như một cỗ máy. Cười như thể là một vị quái nhân, chỉ nghe thấy một giọng nói lạnh lẽo kỳ quái, nhưng không thể nghe rõ nó nói gì. Rốt cuộc hắn là người hay là quái vật? Rốt cuộc hắn là người hay quái vật? Tôi sợ đến mức suýt ngất đi. Ngay cả tiếng thét cũng không thể phát ra. Chỉ có thể run rẩy, nhắm mắt lại. Môi miệng tôi lẩm bẩm, văn minh, hòa hợp, tự do, yêu nước, bình đẳng, tận tâm, thành thật, tin vào khoa học, tin vào khoa học, tin vào khoa học. Tôi chỉ mong tất cả chỉ là ảo giác của riêng mình. Nhưng khi mở mắt ra, khuôn mặt đó vẫn còn trước mặt tôi. Mắt của nó còn chảy ra nước mắt màu đỏ. Tin vào khoa học là vô ích. Vậy tôi tin vào huyền học thì sao? Mặt trời mọc từ phía đông, trời bán phước lành. Bồ Tát không may mắn, lão tổ đại thành, gấp rút như lệnh pháp. Đây là một câu thần chú mà tôi từng thấy trên một nền tảng mà một đạo sĩ chia sẻ về việc trừ tà. May mà tôi đã cố tình ghi nhớ một câu thần chú. Nhưng khi tôi mở mắt ra, khuôn mặt đáng sợ đó không những không biến mất, mà còn lại gần tôi hơn. Tôi không thể kiềm chế nổi nữa. Mở cửa xe, tôi hét lớn, lái xe dừng lại. Nhưng ngay sau đó, tiếng cười vang lên trong xe. Các bạn khán giả à, đây là người tham gia đặc biệt nhất trong chương trình mà chúng tôi gặp trong trò chơi này. Tôi mở to mắt, hoảng sợ nhìn xung quanh, thì thấy người phụ nữ đó nhanh chóng tháo tóc giả, lộ ra khuôn mặt tươi cười. Hóa ra là giả. Chuyện này hóa ra là một chương trình trò đùa. Lái xe cũng dừng lại, quay lại cười đến ngả nghiêng. Cô gái này, phản ứng của cô thật sự quá thú vị. Lại còn niệm chú, niệm kinh nữa. Ha ha, thật là kinh khủng. Các bạn nghĩ thế này là hài hước à? Thật quá quát rồi. Đừng giận mà. Chúng tôi cũng chỉ làm vì hiệu ứng chương trình thôi. Nhìn cái phản ứng của cô ấy vừa rồi, thật sự quá xuất sắc. Số người xem trong phòng livestream đã vượt qua 10.000 rồi. Nói rồi, còn đưa màn hình livestream cho tôi xem. Từ góc quay của camera, máy quay ẩn được giấu trong gương chiếu hậu của xe ô tô. Lúc này, màn hình livestream đã nổ tung. Đây màn hình là tiếng cười ha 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 hơ. Thật quá hài hước. Hy vọng phòng livestream sẽ lạ thú vị thế này. Câu thần chú mà anh ấy đọc sau tôi biết là câu thần chú mà một tên lừa đảo giả làm đạo sĩ trên mạng bịa đặt lung tung. Cô nàng này lại còn tin vào nó. Ha ha, càng xem càng hài hước. Tôi nhíu mày nhìn những lời cười đùa trên màn hình, cảm thấy có chút bị xúc phạm. Nhưng nghĩ lại những điều kỳ quái, tất cả những điều kinh dị đều là giả thôi.
Tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng đúng lúc đó, trong vô số bình luận, có một bình luận khác biệt lập tức thu hút sự chú ý của tôi. Tôi cứ nghĩ đây chỉ là một trò đùa vui thôi. Trán tôi bỗng dưng tối sầm lại, khuôn mặt tôi không có cảm xúc. Nếu tiếp tục đi trên con đường này, cả hai người sẽ chết. Một người dùng mạng thấy được điều này. Họ trả lời, bạn đang nói gì thế? Ở đây rõ ràng có 3 người mà. Người kia trả lời nhanh chóng. Tôi đã nói, trong chiếc xe này chỉ có 2 người còn sống. Tôi ngay lập tức ngớ người. Anh ta nói chiếc xe này chỉ có 2 người sống. Vậy người còn lại là ma. Nhưng anh ta đang nói về ai? Tôi liếc nhìn qua tài xế và cô gái ngồi bên cạnh. Cả hai dường như hoàn toàn không chú ý đến bình luận này. Vẫn đắm chìm trong niềm vui sau khi vừa thực hiện xong trò đùa. Nhìn thấy không có gì bất thường. Chắc chắn là tôi đã bị họ hù dọa bởi trò đùa lúc nãy. Nên tôi mới nhạy cảm với những bình luận vô lý như vậy. Tôi thở phào nhẹ nhõm, quyết định không nghĩ thêm về nó nữa và tiếp tục không để tâm nữa. Dù sao thì còn khoảng 4 km nữa là tôi sẽ về đến nhà. Xe bắt đầu chạy lại. Nhưng tôi nhanh chóng nhận thấy có điều gì đó không ổn. Vào giờ khuya, con đường này gần như không có xe nào. Quãng đường chỉ mất 4 phút để đi đến. Nhưng tài xế đã lái xe 20 phút mà vẫn chưa đến. Khi tôi đang bối rối thì xe bất ngờ bị chao đảo mạnh. Tôi giật mình. Trái tim tôi lập tức như muốn nhảy ra khỏi cổ. Tài xế vội vàng ổn định tay lái, miệng lẩm bẩm. Sao con đường này lại đột nhiên khó đi thế nhỉ? Màn đêm ngoài cửa sổ dường như càng trở nên tăm tối hơn. Tôi nhìn sang bên phải, khoảng 50 mét trước xe. Có vẻ như có một chiếc xe có hình dáng kỳ lạ. Nó vuông vức, đèn hậu không sáng. Chỉ có thể dựa vào ánh sáng từ các đèn đường hai bên mới mờ mờ nhìn thấy bóng dáng chiếc xe. Vào lúc này, xe lại bị chao đảo một lần nữa, lần này còn dữ dội hơn trước. Cơ thể tôi bị đẩy mạnh về phía trước, suýt nữa thì đâm vào ghế phía trước. Tài xế cũng bắt đầu hoảng hốt, tài xế nắm chặt tay lái. Mồ hôi nhỏ li ti bắt đầu vã ra trên trán. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Con đường này tôi đi rất nhiều lần rồi. Chưa bao giờ xảy ra chuyện như thế này. Tôi cảm thấy trong lòng dâng lên một dự cảm chẳng lành. Bất chợt tôi nhớ lại lời của một người xem trong buổi phát trực tiếp, lời nói của hắn. Tôi căng thẳng nhìn xung quanh xe, nhưng phát hiện ra chiếc xe kỳ lạ lúc nãy dường như lại càng gần chúng tôi hơn. Lần này tôi nhìn rõ hơn. Chiếc xe này không chỉ không bật đèn hậu, mà ngay cả đèn pha cũng không sáng. Sao lại có một chiếc xe kỳ lạ thế này vào giữa đêm? Tài xế nhìn thấy sự nghi ngờ của tôi. Anh ấy mở miệng nói, thỉnh thoảng đi vào ban đêm, gặp phải trường hợp đèn xe hỏng như thế này, chỉ có thể tiếp tục đi nhờ ánh sáng từ đèn đường. Chúng tôi lái xe cũng không dễ dàng gì. Khi tôi lái xe đến gần, sẽ dùng đèn pha của tôi chiếu sáng cho anh ta. Nói xong, anh ấy tăng tốc và tiếp tục lái xe. Nhưng rất nhanh, chúng tôi nhận thấy điều kỳ lạ. Dù xe của chúng tôi tăng tốc, vẫn không thể đuổi kịp chiếc xe kia. Tài xế nhíu mày, mồ hôi ướt đẫm trán. Thật là kỳ lạ. Chiếc xe kia không chạy nhanh mà. Sao tôi lại không đuổi kịp được? Thật kỳ lạ quá. Tôi thậm chí đã suy nghĩ rất nghiêm túc mấy lần. Chiếc xe kỳ lạ này có thể là một phần của trò đùa. Khi tôi đang chăm chú nhìn về phía trước, cô gái ngồi cạnh tôi bỗng nhẹ nhàng đẩy tôi một cái. Tôi nghi hoặc quay đầu lại, chỉ thấy mặt cô ấy tái nhợt. Đôi mắt cô ấy tràn đầy sự sợ hãi. Cô ấy run rẩy đưa điện thoại vào mặt tôi. Trên màn hình là những chữ cô ấy viết trong ghi chú. Thực ra, tôi cũng vừa thấy các bình luận trong buổi phát trực tiếp. Tôi vừa lên mạng tìm thử. Kết quả phát hiện ra tài xế này đã chết từ lâu. Trên mạng còn có tin tức về vụ tai nạn giao thông của anh ta. Tôi liếc mắt nhìn trang tin tức cô ấy cho tôi xem. Thấy ở tiêu đề là bức ảnh giống hệt khuôn mặt của tài xế. Một cảm giác lạnh lẽo bỗng từ dưới chân tôi lan lên đầu. Tôi hoảng sợ nhìn vào tài xế phía trước. Nhưng anh ta hoàn toàn không có vẻ gì là người đã chết. Lúc này anh ta vẫn đang tập trung, cố gắng đuổi theo chiếc xe nhỏ. Nhưng trong bức ảnh trên báo, rõ ràng là khuôn mặt của tài xế này. Tôi hạ thấp giọng và run rẩy nói với cô gái, nếu các bạn cũng đang làm trò đùa, tôi thề tôi sẽ không tha cho các bạn đâu. Cô gái khẽ run rẩy, môi cô ấy mím chặt. Tôi thề đây tuyệt đối không phải là trò đùa. Tôi chỉ là một người đến tham gia NPC thôi. Lương chỉ có 100 tệ một ngày. Tôi không muốn chết ở đây đâu. Ngay lúc này, xe lại bỗng nhiên rung lắc dữ dội. Thân xe lắc mạnh, cảm giác như muốn hất chúng tôi ra ngoài xe.
Với lần lắc này, chúng tôi lại càng gần chiếc xe nhỏ hơn. Một luồng khí lạnh lẽo bao trùm. Chiếc xe nhỏ này chắc chắn không phải là vật bình thường, nó không phải là thứ của thế gian này. Khi nhìn rõ diện mạo thực sự của chiếc xe, tôi hoàn toàn sững sờ. Đây rõ ràng là một chiếc xe dùng trong tang lễ để chở quan tài. Cùng lúc đó, chúng tôi cũng nhìn thấy được nội thất của chiếc xe. Ngay khoảnh khắc đó, tim tôi như bị bỏ một nhịp. Bên trong chiếc xe giấy này có 3 người. Và 3 người này lại trông giống hệt chúng tôi. Cô gái bên cạnh hét lên hoảng hốt. Đây là cái gì vậy? Tại sao họ lại giống chúng tôi? Những người trong chiếc xe giấy đang nhìn chúng tôi với ánh mắt vô hồn. Tay tài xế thậm chí không còn đặt trên vô lăng. Ánh mắt của họ trống rỗng và lạnh lùng. Biểu cảm trên mặt cứng đờ như những con rối. Lúc này xe của chúng tôi cũng bất ngờ dừng lại. Động cơ tắt giữa đường. Ngay lúc đó, chiếc xe giấy cũng dừng lại. 3 người đó từng bước tiến về phía chúng tôi. Cô gái bên cạnh hoảng sợ hét lên. Cô ấy nắm chặt tay tôi. Cậu vừa đọc cái gì vậy? Đọc lại đi. Tôi lúc này cũng sợ không chịu được. Nhưng mà người trong clip Peter Jim nói rồi, cái câu chủ đó là do kẻ lừa đảo trên mạng bịa ra. Đến giờ này rồi, cậu còn quan tâm nó có phải bịa ra không? Nhanh lên, đọc đi, được rồi. Mặt trời mọc từ phương đông, phát bảo do trời ban, Bồ Tát không may. Đại thánh lao quân, khẩn cấp như lệnh luật. Vừa dứt lời, một luồng ánh sáng mạnh mẽ bỗng chiếu tới từ xa. Chúng tôi theo phản xạ nhắm mắt lại. Khi mở mắt ra lần nữa, 3 người vào chiếc xe giấy đã hoàn toàn biến mất. Và chiếc xe tắt máy vô cớ, bỗng nhiên có thể khởi động lại. Tôi kinh ngạc, không thể tin nổi. Thật sự câu chú này có tác dụng sao? Cô gái cũng ngạc nhiên nhìn tôi. Miệng mở rộng, biểu cảm không thể tin được. Sau khi xe tiếp tục chạy, chúng tôi thật sự không còn nhìn thấy dấu vết của chiếc xe giấy nữa. Nhưng không hiểu sao, tôi vẫn cảm thấy có gì đó kỳ lạ. Cứ như thể việc này quá dễ dàng để giải quyết. Những gì người xem trong clip Peter Jim nói và bài thông báo tử vong trên mạng vẫn thi thoảng hiện lên trong đầu tôi. Cô gái bên cạnh hiển nhiên cũng có cùng lo lắng như tôi. Cô ấy nhìn tài xế với vẻ lo lắng. Xe tiếp tục chạy, nhưng trong lòng tôi vẫn đầy lo âu. Khi xe đi qua trạm dừng chân, cô gái như nắm được cây gậy cứu sinh, vội vã nói với tài xế, xin dừng xe, tôi muốn đi vệ sinh. Nói xong, cô ấy siết chặt cánh tay tôi, chúng ta cùng đi thôi. Cô chẳng phải cũng bảo là đi tiểu gấp sao? Cô ấy vừa nói vừa nháy mắt với tôi vừa định gật đầu, thì tài xế đột nhiên lên tiếng. Nhà vệ sinh ở trạm dừng này rất nhỏ, chỉ có một chỗ thôi. Mỗi người đi một lần nhé. Cô gái lập tức thay đổi sắc mặt, trông rất khó coi. Cô ấy nhìn chằm chằm vào tài xế, rồi nhìn sang tôi, cố gắng thuyết phục tôi đi cùng. Nhưng tài xế lại nheo mắt nhìn cô ấy, sợ gây nghi ngờ. Tôi đành lắc đầu từ chối. Cô gái bất đắc dĩ, chỉ còn cách đi một mình vào nhà vệ sinh. Sau khi cô gái rời đi, không khí trong xe lập tức trở nên căng thẳng. Tài xế im lặng một lát, rồi quay sang nhìn tôi, giọng nói nghiêm túc, chúng ta lần này gặp phải thứ khó giải quyết rồi. Tôi không hiểu lắm ý anh ấy là gì. Anh nói gì vậy? Anh ấy biểu cảm nghiêm túc đến bất ngờ. Cô gái vừa rồi không phải là người sống đâu. Tôi đã không kiểm tra kỹ khi tuyển NPC. Giờ chắc là cô ấy sẽ kéo bạn vào chuyện này rồi. Tôi bàng hoàng, không thể hiểu nổi, chỉ có thể ngạc nhiên, không thể nói nên lời. Tôi căng thẳng nuốt nước miếng, liền thẳng thừng nói với tài xế, anh nói linh tinh gì vậy? Chẳng phải anh mới chốt sao? Trên mạng còn có thông báo cái chốt của anh nữa. Tôi vừa nói vừa lấy điện thoại ra, mở thông báo cảnh báo rồi giơ lên trước mặt tài xế. Tài xế nhìn vào thông báo, biểu cảm trở nên phức tạp. Anh ta rút từ trong túi ra chứng minh thư của mình, đưa cho tôi xem. Người chết trong đó không phải là tôi, đó là em trai sinh đôi của tôi. Chúng tôi giống nhau như đúc, vì vậy mới khiến bạn hiểu nhầm. Tôi là Vĩ Vĩ, còn anh ấy là Vĩ Trương. Nhìn kỹ lại đi, trên thông báo đó người ta tên gì? Nghe những lời anh ấy nói, tôi lại nhìn lại thông báo. Tên trong thông báo đúng là Vĩ Trương. Lúc này đầu óc tôi hoàn toàn hỗn loạn, không biết phải tin ai nữa.